gần 16.000 ca COVID-19 tại 60 tỉnh, Hà Nội F0 trong ngày đứng thứ 2 cả nước. Ngày 18 tháng 12, cả nước ghi nhận 15.883 ca COVID-19 mới, với 10.493 ca cộng đồng. Cà Mau, Hà Nội là hai địa phương có số F0 trong ngày cao nhất cả nước. Tính từ 16 giờ ngày 17 tháng 12 đến 16 giờ ngày 18 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.895 ca nhiễm mới. Trong đó 12 ca nhập cảnh và 15.883 ca ghi nhận trong nước, tăng 668 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố. Có 10.493 ca trong cộng đồng, 5 tỉnh thành có số mắc mới trong ngày cao nhất gồm Cà Mau 1.341, Hà Nội 1.244, Thành phố Hồ Chí Minh 1.019, Tây Ninh 941, Bến Tre 826, tiếp đến là các tỉnh Đồng Tháp 785, Cần Thơ 749, Bình Phước 715, Khánh Hòa 601, Vĩnh Long 595, Bạc Liêu 475, Trà Vinh 454, Sóc Trăng 447, Kiên Giang 398, An Giang 374, Thừa Thiên Huế 361, Hậu Giang 340, Bình Thuận 328, Đồng Nai 319, Bình Định 279, Bà Rịa, Vũng Tàu 270, Tiền Giang 264, Bắc Ninh 249, Lâm Đồng 225, Hải Phòng 208, Đà Nẵng 193, Thanh Hóa 192, Bình Dương 167, Quảng Ngãi 121, Gia Lai 119, Nghệ An 99, Phú Yên 94, Quảng Nam 86, Vĩnh Phúc 86, Đắk Nông 72, Thái Bình 70, Nam Định 67, Quảng Ninh 63, Hưng Yên 63, Hà Giang 59, Hòa Bình 57, Long An 57, Quảng Bình 47, Sơn La 44, Hải Dương 43, Ninh Thuận 40, Phú Thọ 36, Quảng Trị 34, Thái Nguyên 28, Ninh Bình 25, Hà Nam 24, Bắc Giang 23, Kon Tum 20, Tuyên Quang 16, Lào Cai 13, Yên Bái 5, Hà Tĩnh 5, Cao Bằng 4, Lai Châu 2, Điện Biên 2. Với diễn biến dịch phức tạp, Hà Nội đã đưa vào vận hành cơ sở thu dung, điều trị F0 thể nhẹ với quy mô 600 giường tại ký túc xá Trường Đại học Thủy Lợi. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hà Nội, thêm 709 ca, Cà Mau, thêm 270 ca, Thừa Thiên Huế, thêm 222 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.294 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.524.368 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 148 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 15.458 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.518.886 ca, trong đó có 1.094.346 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Kạn, Lai Châu, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 493.669, Bình Dương 288.930, Đồng Nai 94.511, Tây Ninh 63.073, Long An 39.594. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.645 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.097.163 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.895 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.480 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.304 ca, thở máy không xâm lấn 159 ca, thở máy xâm lấn 933 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 17 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 18 tháng 12 ghi nhận 248 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 65, Đồng Nai 24, An Giang 23, Tiền Giang 15, Kiên Giang 15, Bình Dương 14, Đồng Tháp 12, Cần Thơ 12, Sóc Trăng 11, Tây Ninh 9, Long An 9, Vĩnh Long 9, Khánh Hòa 7, Bình Thuận 7, Cà Mau 6, Bà Rịa, Vũng Tàu 4, Bạc Liêu 3, Quảng Ngãi 1, Gia Lai 1, Lạng Sơn 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 249 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 29.351 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Như vậy tổng số ca tử vong tại Việt Nam xếp thứ 32 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 6 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày 17 tháng 12 có 955.033 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 137.574.609 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 75.631.255 liều, tiêm mũi 2 là 60.799.084 liều, tiêm mũi 3. Tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 1.144.270 liều.